Có những thứ tồn tại quanh ta lâu đến mức ta không còn đặt câu hỏi. Chai nước ngọt hình tròn, hộp sữa hình vuông, hình chữ nhật, cứ thế mà dùng, cứ thế mà mua, cứ thế mà xếp vào tủ lạnh, mà bê từ siêu thị về nhà. Nhưng nếu dừng lại một vài giây và hỏi tại sao, bạn sẽ nhận ra đây không phải là chuyện thiết kế cho đẹp, cũng không phải là thói quen vô tình. Tại sao chai nước ngọt thì hình tròn, còn hộp sữa thì lại hình vuông, hình chữ nhật? Câu chuyện hãy bắt đầu từ nước ngọt có ga. Bản chất của nước ngọt không nằm ở vị ngọt hay là màu sắc, mà nằm ở khí CO2 bị ép hòa tan trong chất lỏng. Khí này vốn dĩ không thích bị giam cầm. Nó chỉ tạm thời ngoan ngoãn khi áp suất đủ lớn và nhiệt độ ổn định. Chỉ cần điều kiện thay đổi, khí sẽ tìm mọi cách để thoát ra. Chính vì vậy, một chai nước ngọt luôn giống như một quả bóng bị thổi căng từ bên trong. Bạn không nhìn thấy lực ấy, nhưng nó luôn tồn tại, luôn đẩy vào thành chai, từng giây và từng phút. Trong quá trình vận chuyển, hàng nghìn chai nước bị xếp chồng, rung lắc trên xe tải, container, tàu biển. Nhiệt độ có thể tăng giảm thất thường. Mỗi cú sốc là một lần khí CO2 giãn nở thêm một chút. Nếu vỏ chai không đủ tốt, chỉ cần một điểm yếu nhỏ cũng có thể dẫn tới biến dạng hoặc vỡ hàng loạt. Trong bối cảnh đó, hình dạng chai trở thành yếu tố sống còn, chứ không còn là câu chuyện đẹp hay là xấu nữa. Vật lý từ lâu đã cho con người câu trả lời rất rõ ràng. Hình tròn là hình dạng chịu áp suất tốt nhất. Khi lực từ bên trong đẩy ra, hình tròn cho phép lực đó được phân bổ đều lên toàn bộ bề mặt, không có góc nhọn để lực dồn vào. Và đó là lý do vì sao bình ga, bình oxy y tế, bình lặn, bình chữa cháy cho đến các bồn chứa khí công nghiệp đều có dạng trụ tròn. Con người không chọn hình tròn vì thích, mà vì không còn lựa chọn nào tốt hơn. Thế nên, nếu bạn cố tình làm một chai nước ngọt hình vuông, vật lý sẽ phản đối ngay lập tức. Các góc vuông trở thành nơi tích tụ ứng suất. Khi áp suất tăng, các góc ấy sẽ là nơi phồng lên trước tiên, yếu đi trước, rồi cuối cùng là nứt, rách, nổ. Để chống lại điều đó, bạn buộc phải làm thành chai dày hơn rất nhiều hoặc dùng vật liệu cứng và đắt tiền hơn. Nhưng khi đó chai sẽ nặng hơn, tốn nguyên liệu hơn và tốn tiền hơn, vận chuyển thì cũng tốn xăng hơn. Một thay đổi tưởng như nhỏ lại kéo theo hàng loạt hệ quả kinh tế về sau. Thực tế còn cho thấy một điều rất thú vị. Khi một bao bì hình vuông chứa chất lỏng bị áp suất, nó có xu hướng tự biến dạng để trở nên tròn hơn. Những hộp sữa hay hộp nước trái cây bị hỏng, bị lên men, bị tích khí ở bên trong, thường không phồng theo kiểu vuông vức mà nó sẽ cong ra, tròn ra, giống như vật liệu đang cố gắng quay về hình dạng tự nhiên nhất để chịu lực. Đây là lúc bạn nhận thấy rõ ràng rằng trong cuộc đấu này, vật lý luôn là kẻ thắng cuộc, còn thiết kế chỉ có thể đi theo chứ không thể cãi được. Chất liệu để làm chai nước ngọt thì cũng đóng vai trò quan trọng. Nhựa PET, vật liệu phổ biến làm chai nước ngọt, là một loại nhựa rất ngoan khi ở hình tròn nhưng lại rất hư, rất khó chiều với góc cạnh. Nhựa PET nhẹ, rẻ, dễ thổi khuôn nhưng nó không thích chịu lực tập trung. Hình tròn cho phép nhà sản xuất dùng ít nhựa mà vẫn đảm bảo độ bền. Với quy mô sản xuất hàng tỷ chai mỗi năm, việc tối ưu từng gram nhựa không chỉ giúp giảm chi phí mà còn giảm đáng kể lượng rác thải ra môi trường. Hình tròn, chính xác là hình trụ tròn, vì thế trở thành lựa chọn vừa hợp lý về mặt kỹ thuật, vừa hợp lý về mặt kinh tế, lại vừa hợp lý về mặt môi trường. Ngay cả những chi tiết mà chúng ta ít để ý như đáy chai nhựa cũng là sản phẩm của tư duy tối ưu hóa. Đáy chai thường được thiết kế dạng hoa nhiều cánh, giúp tăng độ ổn định khi đặt xuống, đồng thời phân tán lực ép từ bên trong. Nếu đáy phẳng hoàn toàn, chai sẽ rất dễ bị phồng đáy và mất cân bằng. Những chi tiết nhỏ này góp phần tạo nên một sản phẩm rẻ tiền nhưng đủ bền để tồn tại trong hệ thống phân phối toàn cầu. Tương tự với chai nước ngọt bằng nhựa thì lon nước ngọt bằng nhôm cũng tuân theo logic. Nhôm mỏng, nhẹ, dễ tái chế nhưng chỉ phát huy hết khả năng khi được cuộn thành hình trụ. Hình trụ tròn giúp lon chịu được áp suất cao dù vật liệu rất mỏng. Nếu làm lon hình vuông, mọi lợi thế đó gần như biến mất. Lon sẽ phải dày hơn, nặng hơn và đắt hơn. Vì vậy lon tròn là lựa chọn, không cần phải bàn cãi. Thế còn sữa thì sao? Vì sao lại làm dạng hình vuông, chính xác là hình hộp như vậy? Sữa thì bước vào câu chuyện này với một tính chất hoàn toàn khác. Sữa không có ga, sữa không sinh áp suất từ bên trong. Khi yếu tố áp suất được loại bỏ, hình dạng bao bì không còn bị vật lý ép buộc nữa. Lúc này con người được tự do cân nhắc những yếu tố khác, và yếu tố quan trọng nhất chính là vận chuyển và lưu trữ. Lịch sử ngành sữa cho thấy rõ điều này. Trước kia thì sữa thường được bán trực tiếp, người mua mang bình hoặc chai đến lấy. Nhưng sữa là môi trường lý tưởng cho vi khuẩn phát triển nên rất dễ hỏng. Phát minh về thanh trùng Pasteur đã kéo dài thời gian sử dụng của sữa, nhưng chai thủy tinh lại nặng, dễ vỡ và không phù hợp cho việc vận chuyển đường dài. Khi ngành sữa phát triển quy mô lớn, bao bì thủy tinh trở thành một rào cản.
Và sự xuất hiện của bao bì giấy nhiều lớp đã thay đổi hoàn toàn cục diện. Hộp sữa được cấu tạo từ nhiều lớp vật liệu khác nhau, mỗi lớp đảm nhiệm một vai trò riêng, từ tạo hình, chống ẩm cho đến ngăn ánh sáng và oxy. Nhờ đó, sữa được bảo quản hàng tháng ở nhiệt độ thường mà không cần chất bảo quản. Đây là một bước tiến cực kỳ lớn, mở đường cho việc phân phối sữa trên quy mô toàn cầu. Khi đã dùng giấy làm vật liệu chính, hình dạng vuông trở thành lựa chọn gần như hiển nhiên. Hộp vuông tận dụng không gian tốt hơn nhiều so với chai hình tròn. Trong một thùng container chẳng hạn, những hộp vuông có thể xếp kín gần như tuyệt đối, trong khi chai tròn luôn để lại những khoảng trống chết. Những khoảng trống ấy, khi nhân lên hàng triệu container mỗi năm, trở thành một chi phí khổng lồ về xăng dầu, thời gian và tiền bạc. Không chỉ trong vận chuyển, hộp vuông còn thuận tiện trong việc trưng bày và lưu trữ. Chúng dễ dàng xếp chồng lên nhau, dễ dàng đặt lên kệ, dễ dàng cho vào tủ lạnh. Đối với người tiêu dùng, hộp vuông gọn gàng và dễ sắp xếp hơn. Đối với nhà sản xuất và nhà bán lẻ, hộp vuông giúp tối ưu không gian kho bãi và cửa hàng. Khi tất cả các bên trong chuỗi cung ứng đều có lợi, hình dạng đó nhanh chóng trở thành tiêu chuẩn. Dĩ nhiên, sữa vẫn tồn tại dạng chai tròn, nhưng thường là các loại sữa tươi cao cấp, thời hạn ngắn, yêu cầu bảo quản lạnh và bán trong phạm vi hẹp. Những sản phẩm này chấp nhận chi phí cao hơn để đổi lấy hình ảnh cao cấp hoặc một trải nghiệm khác biệt. Nhưng với thị trường đại chúng, nơi giá thành và khả năng phân phối quyết định tất cả, hộp sữa vuông vẫn là lựa chọn tối ưu nhất. Thế thì bây giờ mới có một trường hợp rất là hay, đấy là nước lọc. Nước lọc thì sao? Nước lọc thì không có ga, nước lọc không có áp suất. Tại sao phần lớn chai nước lọc vẫn tròn, trong khi về lý thuyết hoàn toàn có thể làm vuông giống hộp sữa? Trước hết phải nói rõ một điều, đúng là nước lọc thì không có áp suất bên trong. Nó không sinh khí, không giãn nở, không có nguy cơ xì. Nhưng về vật lý thuần túy, chai nước lọc hoàn toàn có thể làm vuông mà. Làm dẹt, làm hình tam giác, thích làm hình gì thì làm hình đấy. Thực tế trên thị trường cũng từng và vẫn có những chai nước lọc hình vuông, đặc biệt ở phân khúc cao cấp hoặc nước nhập khẩu. Như vậy lý do vẫn nằm ở chỗ không phải là không làm được, mà ở chỗ làm như vậy có đáng hay không. Và làm như vậy thì người ta bảo là không đáng, bởi vì yếu tố đầu tiên là dây chuyền sản xuất. Ngành nước đóng chai phát triển sau ngành nước ngọt có ga và thừa hưởng gần như toàn bộ công nghệ của nó. Máy thổi chai PET, khuôn mẫu, băng chuyền, hệ thống đóng nắp, đóng thùng, tất cả đều được tối ưu cho chai tròn. Khi một nhà máy đầu tư hàng chục, hàng trăm triệu đô cho dây chuyền, họ sẽ không dại gì vứt bỏ để chuyển sang hình dạng khác, trừ khi lợi ích mang lại đủ lớn. Với nước lọc, lợi ích của chai vuông không đủ lớn để bù vào chi phí thay đổi. Tiếp nữa là cảm giác cầm nắm và sử dụng. Chai tròn vừa tay, dễ cầm, dễ uống, dễ xoay nắp. Với sản phẩm được sử dụng liên tục như nước uống, trải nghiệm cầm nắm quan trọng hơn rất nhiều so với sữa. Chai vuông có cạnh, dễ cân tay, nhất là khi chai lớn hoặc chai bị móp méo nhẹ. Những thứ này rất nhỏ, khi bán hàng trăm triệu chai mỗi năm lại trở thành yếu tố quyết định. Thực tế thì khi nhìn vào thị trường nước lọc cao cấp, bạn sẽ thấy câu chuyện hơi khác một tí. Một số hãng sẽ chọn chai vuông hoặc chai dẹt, không phải vì tối ưu chi phí, mà vì định vị thương hiệu. Chai vuông lúc này không còn là bài toán kỹ thuật mà là thông điệp, sang trọng, khác biệt, thiết kế đẳng cấp, phong cách tối giản. Người mua chấp nhận giá cao hơn, chấp nhận bất tiện một tí để đổi lại cảm giác là khác với số đông. Nhưng đó là ngoại lệ chứ không phải là chuẩn mực. Nhìn lại toàn bộ câu chuyện, ta mới thấy rằng hình dạng của chai nước ngọt hay hộp sữa không phải là kết quả của thói quen hay là sự tình cờ. Đó là kết tinh của vật lý, của lịch sử công nghiệp, của kinh tế và của nhu cầu tối ưu hóa không gian. Chai nước ngọt hình tròn vì nó phải chịu được áp suất, phải an toàn và phải tiết kiệm vật liệu. Hộp sữa hình vuông vì nó không cần chịu áp suất nhưng phải rẻ, gọn và dễ vận chuyển. Những vật dụng tưởng như bình thường ấy thực chất là sản phẩm của hàng trăm năm con người học cách hiểu tự nhiên và thích nghi với tự nhiên. Và có lẽ chính những câu chuyện ẩn sau các chi tiết nhỏ như vậy mới là thứ khiến thế giới này trở nên thú vị hơn rất nhiều nếu ta chịu khó dừng lại và đặt câu hỏi vì sao, giống như Hải Thanh Plus. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.